Nghe thì rất ngược đời phải không ạ? Một bên là Ấn Độ vừa vượt qua Nhật Bản để trở thành nền kinh tế lớn thứ tư trên thế giới, GDP hơn 4.100 tỷ đô la Mỹ. Một bên là Việt Nam, GDP chỉ bằng một phần rất nhỏ. Vậy mà tại sao lại nói Ấn Độ vẫn nghèo hơn Việt Nam dù đã vượt Nhật Bản? Lần đầu nghe nhiều người sẽ phản xạ ngay, vô lý, nền kinh tế lớn thứ tư thế giới mà lại nghèo hơn Việt Nam. Nhưng kinh tế thì không vận hành theo cảm giác, nó vận hành bằng những con số. Và khi ghép những con số đó lại với nhau thì câu chuyện trở nên vừa hợp lý, vừa buồn cười. Trước hết phải nói rõ một điều rất quan trọng. Ấn Độ vượt Nhật Bản là đúng, nhưng đó là đúng theo GDP danh nghĩa, tức là tổng giá trị kinh tế của cả một quốc gia, chứ nó không phản ánh mức sống của từng người dân. Hai khái niệm này nghe thì gần giống nhau, nhưng thực tế lại khác nhau một trời một vực. Ấn Độ hiện có hơn 1,4 tỷ dân, đương nhiên là đông dân nhất thế giới. Nhật Bản có khoảng hơn 120 triệu dân, tức là riêng về số người, Ấn Độ đã gấp khoảng hơn 11 lần Nhật Bản. Thế nên chỉ cần mỗi người Ấn Độ tạo ra một lượng giá trị rất nhỏ, cộng dồn lại cũng đã trở thành một con số khổng lồ trên bảng xếp hạng GDP và đứng thứ tư trên thế giới. Bạn có biết top 1, top 2 và top 3 là những nước nào hay không? Đây là lý do vì sao các nước đông dân luôn có lợi thế tự nhiên khi xếp hạng GDP tổng. Không cần mỗi người phải quá giàu, chỉ cần rất đông cùng làm việc là con số tổng đã phình to lên rất nhanh. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, tổng GDP không nói cho ta biết mỗi người ở trong đất nước đó, trong xã hội đó đang sống ra sao. Hãy hình dung một ví dụ rất đời thường nhưng cực kỳ dễ hiểu. Một ngôi làng có 10 người, mỗi người làm ra 10 triệu đồng một năm, tổng cộng cả làng sẽ là 100 triệu. Một làng khác thì có tới 100 người nhưng mỗi người chỉ làm ra 3 triệu đồng một năm, tổng cộng cả làng thì đã lên đến 300 triệu, gấp đến 3 lần rồi. Nếu chỉ nhìn vào con số tổng, làng thứ hai rõ ràng hình như là giàu hơn làng thứ nhất. Nhưng nếu bạn hỏi từng người trong làng thứ hai rằng cuộc sống của họ có khá không, thì câu trả lời rất có thể sẽ là không. Ấn Độ chính xác đang ở trong tình huống đó, nhưng ở quy mô hàng trăm triệu, thậm chí là hàng tỷ người. GDP tổng của họ rất lớn, đủ để vượt qua Nhật Bản, đủ để đứng top 4 trên thế giới. Nhưng khi chia đều cho hơn 1,4 tỷ dân, thì phần kinh tế rơi vào tay mỗi người lại trở nên rất mỏng. Vấn đề còn nằm ở chỗ này. Không phải 1,4 tỷ người Ấn Độ đều tạo ra giá trị kinh tế ngang nhau. Trong đó chỉ một bộ phận tương đối nhỏ làm trong những ngành có năng suất cao là những ngành tạo ra nhiều tiền. Còn lại hàng trăm triệu người khác vẫn làm những công việc khác kiếm được rất ít tiền. Điều đó khiến GDP tổng giống như một chiếc bánh rất to nhưng bị cắt thành nhiều lát rất mỏng. Nhìn chiếc bánh thì hoành tráng lắm nhưng mỗi người chỉ cầm trên tay được một miếng rất nhỏ. Ngược lại, Nhật Bản lại là một xã hội hoàn toàn khác. Dân số ít hơn Ấn Độ rất nhiều, lực lượng lao động nhỏ hơn, tăng trưởng chậm hơn. Nhưng mỗi người lao động Nhật Bản lại tạo ra giá trị kinh tế rất cao. Vì thế, dù GDP tổng không còn tăng nhanh và thậm chí bị Ấn Độ vượt qua, nhưng mức sống trung bình của người Nhật vẫn cao hơn rất nhiều. Đây chính là điểm mà rất nhiều người dễ nhầm lẫn khi đọc tin tức kinh tế. Thấy một nước vượt lên nước khác trên bảng xếp hạng GDP thì lập tức nghĩ người dân nước đó giàu hơn. Nhưng thực tế GDP tổng chỉ cho biết nền kinh tế đó to hay nhỏ, còn GDP bình quân đầu người, tức là chia trung bình cho mỗi người dân, mới nói lên người dân nước đó sống như thế nào. Và chính ở chỉ số này, Ấn Độ hiện vẫn đang đứng khá thấp, thậm chí thấp hơn cả Việt Nam, dù quy mô kinh tế thì lớn hơn Việt Nam rất nhiều lần. Cụ thể hơn, giai đoạn 2024-2025, GDP bình quân đầu người, tức là thu nhập bình quân một người một năm của Ấn Độ, rơi vào khoảng 2.600 đến 2.700 đô la Mỹ. Trong khi đó, Việt Nam đã vượt mốc 4.500 đô la Mỹ, tức là cao khoảng gấp đôi Ấn Độ. Còn Nhật Bản thì ở một đẳng cấp hoàn toàn khác với hơn 32.000 đô la Mỹ một người một năm. Ba con số này đặt cạnh nhau thì đúng là những con số biết nói. Nó không chỉ là chênh lệch vài trăm hay vài nghìn đô, mà là sự khác biệt về cách các nền kinh tế vận hành và cách các giá trị được tạo ra. Vậy điều đó thật sự có ý nghĩa gì? Nó có nghĩa là trung bình trong một năm, một người Việt Nam tạo ra nhiều giá trị kinh tế hơn một người Ấn Độ, dù Việt Nam nhỏ hơn rất nhiều về diện tích, dân số và quy mô nền kinh tế tổng thể. Nói cách khác, nếu bạn chọn ngẫu nhiên một người lao động Việt Nam và một người lao động Ấn Độ thì xác suất rất cao là người Việt Nam đóng góp cho kinh tế quốc gia cao hơn. Ấn Độ có hàng trăm triệu người vẫn đang làm việc trong những khu vực không chính thức như là bán hàng rong, lao động thời vụ, việc làm không hợp đồng và thu nhập bấp bênh. Nhiều người có việc làm nhưng giá trị tạo ra lại rất thấp, khó thống kê đầy đủ và khó chuyển thành tăng trưởng bền vững. Còn ở Việt Nam, dù vẫn còn lao động nông nghiệp nhưng quá trình công nghiệp hóa và xuất khẩu diễn ra rất mạnh. Hàng chục triệu lao động Việt Nam đang làm trong các nhà máy sản xuất điện tử, dệt may, giày dép, linh kiện, đồ gỗ với những chuỗi giá trị gắn chặt vào thị trường toàn cầu. Một công nhân làm tại một khu công nghiệp nào đó dù lương chưa cao nhưng giá trị sản phẩm họ tạo ra cho nền kinh tế lại không hề nhỏ.
và cộng vào thì cũng lớn, rồi chia ra thì cũng lớn. Bây giờ thì các khu công nghiệp đã về cả những vùng quê rồi. Ngày xưa muốn làm khu công nghiệp có khi vào tận trong Nam mới làm được. Còn bây giờ ngay ở những nơi miền núi, vùng sâu, vùng xa cũng có những khu công nghiệp. Thế thì Ấn Độ cũng có khu công nghiệp, cũng có IT, cũng có startup, cũng có tập đoàn lớn. Nhưng những lĩnh vực này chỉ chiếm một tỷ lệ rất nhỏ so với quy mô dân số khổng lồ. Một nhóm rất giỏi kéo GDP tổng đi lên, trong khi hàng trăm triệu người phía sau vẫn chạy rất chậm. Chính vì vậy mới xuất hiện nghịch lý. Ấn Độ là nền kinh tế khổng lồ nhưng người dân trung bình vẫn còn nghèo. GDP tổng thì giống như một chiếc xe tải rất to chở đầy hàng, nhưng số người ngồi trên xe lại quá đông nên mỗi người chỉ được chia một phần rất nhỏ. Đây cũng là điểm khiến nhiều người dễ nhầm lẫn khi nhìn vào bảng xếp hạng GDP thế giới, thấy Ấn Độ đứng top 4 vươn cả Nhật Bản. Nhiều người lập tức nghĩ rằng mức sống của người dân Ấn Độ đã vượt xa các nước đang phát triển khác. Nhưng thực tế, GDP tổng chỉ cho biết nền kinh tế đó to đến đâu, còn GDP bình quân đầu người mới cho thấy rõ ràng người dân ở nước đó đang sống như thế nào. Và nếu nhìn vào bức tranh, nhìn vào chỉ số này thì chúng ta thấy rõ, Việt Nam tuy nhỏ hơn nhưng mỗi người mang về nhiều tiền hơn cho nền kinh tế so với Ấn Độ. Đó là một khác biệt rất quan trọng nhưng thường bị che khuất bởi những con số GDP tổng hoành tráng xuất hiện ở trên những mặt báo. Còn về trường hợp của Nhật Bản thì sao? Câu chuyện của Nhật Bản thì lại đi theo hướng ngược lại. Nước Nhật không nghèo đi nhanh mà cũng không lớn lên nhanh nữa. Dân số Nhật đang già hóa và giảm dần. Số lượng lao động bị thu hẹp, tăng trưởng thì thấp, nhiều năm chỉ quanh quẩn 1%. Trong khi đó đồng yên yếu đi khiến GDP tính bằng đô la Mỹ của Nhật Bản trông càng teo trên bảng xếp hạng quốc tế. Nhưng điều đó không đồng nghĩa với việc người Nhật nghèo hơn quá rõ ràng. Trái lại, họ vẫn có thu nhập cao, vẫn có hạ tầng hoàn chỉnh, vẫn có phúc lợi xã hội mạnh, vẫn có chất lượng cuộc sống rất cao. Nhật giống như một người trung niên giàu có, tài sản lớn nhưng không còn chạy nhanh như thời thanh thiếu niên nữa. Ấn Độ thì giống một chàng trai trẻ, rất đông anh em chạy ầm ầm nhưng mỗi người mang trong túi chẳng được bao nhiêu tiền. Việt Nam thì sao? Việt Nam nằm ở một vị trí rất đặc biệt, không to như Ấn Độ, không giàu như Nhật Bản nhưng đang đi lên rất đều. Dân số Việt Nam hơn 100 triệu người, đủ lớn để tạo thị trường nhưng không quá lớn đến mức nuốt mất khả năng tăng trưởng. Khi GDP tăng, hiệu ứng lan xuống từ người dân rõ ràng hơn. Ngoài ra, Việt Nam còn hưởng lợi từ làn sóng sản xuất toàn cầu dịch chuyển, từ đầu tư nước ngoài rồi là xuất khẩu tăng mạnh. Mỗi năm hàng trăm tỷ đô la Mỹ hàng hóa được sản xuất tại Việt Nam và bán ra thế giới. Điều này trực tiếp kéo thu nhập bình quân đầu người tăng lên. Thế nên mới có chuyện nghịch lý. Chuyện Ấn Độ vượt Nhật nhưng vẫn nghèo hơn Việt Nam cho thấy một sự thật quan trọng. Quy mô kinh tế không đồng nghĩa với mức sống. GDP tổng giống như chiều dài của một đoàn tàu, còn GDP bình quân đầu người mới phản ánh mỗi toa tàu chở được bao nhiêu hàng. Đoàn tàu Ấn Độ rất dài nhưng mỗi toa chở chưa đầy. Đoàn tàu Việt Nam ngắn hơn nhưng mỗi toa lại chở được nhiều hơn so với Ấn Độ. Đây cũng là lý do vì sao khi nghe nền kinh tế lớn thứ tư thế giới thì rất khủng khiếp, nhưng người dân Ấn Độ không tự nhiên cảm thấy giàu lên ngay lập tức, bởi sự giàu có đó không phải chia cho hơn 1 tỷ người như vậy. Vậy không giàu thì họ có nghèo không? Nói Ấn Độ nghèo thì cũng không hoàn toàn đúng. Ấn Độ có tầng lớp trung lưu rất lớn, có giới siêu giàu, có ngành công nghệ phát triển, có chương trình không gian, có trí tuệ nhân tạo, có những công ty toàn cầu, tức là có những tinh hoa của thế giới. Nhưng vấn đề là sự chênh lệch thì lại rất lớn. Một Bangalore rất hiện đại có thể tồn tại song song với những vùng nông thôn thiếu điện và thiếu nước sạch. Khi lấy trung bình cộng cho cả quốc gia, con số sẽ bị kéo xuống rất mạnh. Việt Nam cũng có chênh lệch, nhưng mức độ chênh lệch giàu nghèo ở Việt Nam không cực đoan như Ấn Độ, nên thu nhập bình quân đầu người nhìn vẫn dễ chịu hơn. Tổng kết lại, nếu chỉ nhìn vào bảng xếp hạng GDP tổng, bạn sẽ thấy Ấn Độ vượt mặt Nhật Bản và bỏ rất xa Việt Nam. Nhưng nếu nhìn vào thực tế đời sống, bức tranh lại đảo chiều phần nào. Ấn Độ là một nền kinh tế khổng lồ, tăng trưởng nhanh, tương lai rất lớn, nhưng hiện tại mức sống trung bình của người dân vẫn thấp hơn nhiều so với Việt Nam. Nhật Bản tăng trưởng chậm nhưng người dân vẫn giàu. Việt Nam quy mô nhỏ nhưng đang cải thiện mức sống đều đặn. 3 quốc gia, 3 giai đoạn, 3 con đường phát triển khác nhau, và mỗi con số kinh tế chỉ thực sự có ý nghĩa khi ta đặt nó đúng chỗ mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.